Okay. Ông ấy có cái hỗ trợ, thiết bị hỗ trợ nghe ạ. Have you seen them? Oh. Yes. They're very, very small. They look like some space thing. If I can't hear somebody, I do this, and it makes them louder. And I turn them up for try. But I haven't turned them down yet. Ông ấy treo ông có cái hỗ trợ để nghe ạ, nên là nếu mà ông ấy thích mà nghe ai rõ thì ông ấy chỉnh, còn nếu ông ấy không thích nghe này tăng lên khỏi nghe nữa. That's better. Describe an air gun. Okay, you know that you cock like this, and then you put a little pellet in, little lead pellet, you know. Có cái súng mà cái loại súng ngày xưa ấy, mà nó tháo rời cái nòng ra, xong mình bẻ ra, xong mình nhét đạn vào, xong mình lại lắp vào. Súng hơi. Cái không biết gọi là súng gì, súng kiểu súng săn hơi ạ. À, súng hơi ạ. Có cải. Nhiều lắm chị. If Lan shot it from there onto this screen, okay, it would hit the screen and drop. Nếu mà cái súng hơi, đúng là cái súng hơi ạ. Nếu mà mình đứng ở đây và mình bắn vào cái bức tường này thì nó không xuyên qua đâu mà nó sẽ rơi xuống. If it was a high velocity rifle, it would go straight to the glass as well. Nếu mà mình đứng xa xa, nhưng mà cái tốc độ của nó phải nó nhanh là nó sẽ xuyên qua, nhưng mà nếu mà mình đứng ngay đây thì là nó không xuyên được mà nó lại rơi. Now with some people, if you give them a new idea, it hits the thing and it drops. Có một số người khi mà mình chọn một số cái ý tưởng mới á, thì nó bây giờ nó không tiếp nhận vào, họ không tiếp nhận nó mà nó sẽ giống như cái viên đạn nên nó sẽ trượt ở trên bức tường thì nó không xuyên qua. It doesn't go in and get processed. Nó không đi xuyên vào mà tạo ra cái thay đổi. Okay. So you have to be careful that when you receive a new idea, to hear it and process it and then decide whether it's a good idea or not. Thế nên là khi mình tiếp nhận một những cái thông tin mới á, thì mình phải rất là cẩn thận. Mình cứ để mình phải lắng nghe nó đã và sau đó thì mình sẽ quyết định là mình có theo nó hay không. For example, people who believe that occlusion has nothing to do with headaches and temporomandibular joint disorder problems. Trước đây thì có nhiều người nghĩ là cái khớp cắn thì nó chẳng liên quan gì đến những cái cơn đau đầu hay là những cái vấn đề về khớp. You give them, they would say that the number one case, that was just coincidence. Như là cái trường hợp của bệnh nhân số 1 vừa rồi mình xem nhé. They wouldn't absorb it and say, oh, that's interesting. Perhaps I'm wrong in my thinking. Khi mà họ biết cái bệnh nhân đấy thì có thể họ nghĩ là ồ, thật là thú vị, có thể là tôi đã sai rồi. So, also, some teachers are so emphatic, definite, that you come away believing what they say, and it's difficult to throw that away and think something new. Có một số giáo viên thì tức là cái niềm tin của bản thân họ rất là mãnh liệt, khi họ đã tin cái giờ đúng nó sẽ mãi mãi như thế và nó không thể thay đổi được. For example, too exciting and you right next to me like that. I can't concentrate. Now, impression taking position is with the patient lying flat. Ông sẽ giới thiệu cho mình cái kỹ thuật là sẽ lấy dấu khi mà bệnh nhân nằm thẳng ở trên cái mặt phẳng như này. I have taken impressions
since 1966 ông ấy bắt đầu lấy dấu cho bệnh nhân từ năm 1966 with the patient lying flat. với cái tư thế nằm là thẳng như này. Okay. Now, reason for taking patients with the patient lying flat. Lý do tại sao mình làm The dentist sees better. chúng ta nha sĩ có thể You nhìn see thấy tốt better. hơn. It's less back strain on the pet dentist. Mình đỡ mỏi lưng nhé. Less tiring for the dentist. Đỡ mệt hơn ạ. And it's more relaxing for most patients. Và bệnh nhân thì sẽ thoải mái hơn. Okay. They're lying there, easy. Patients who tend to retch. Có một số người thì lại không nằm được thẳng ạ. You have to do this. Thì mình có thể cho bệnh nhân cái gì họ kê cao chân lên. Okay. Why this works, I have no idea. Nó không biết tại sao mà nhiều người thích nằm lưng cao, chân nó phải cao lên. Okay. But it does. Mà đúng thế, có người mà chỉ nằm được nửa khi mà cao chân cao. Đấy, giống như này. Okay. I can hardly remember ever taking impression with a patient sitting up. Ông ấy không nhớ là ông ấy có làm lấy dấu bệnh nhân nào mà còn ngồi nữa. Tôi quá rồi không nhớ được. Okay. If the patient still has a problem, Nếu mà bệnh nhân vào vẫn có vấn đề, take the impression with the patient lying flat because you can see best, nếu mà thế thì and then sit them up cho họ ngồi dậy ạ. if you need to. That might happen every 5 years. Có thể là đến 5 năm có thể gặp một người nào không nằm được nữa thì mình cứ cho họ ngồi cũng được. Now I could have taken impressions with the patient sitting up for 44 years. I could have done because that's what the dental school taught. Cái ở trường răng rồi mấy 40 năm trước thì ông ấy lấy dấu tư thế ngồi ạ. In India, somebody said the reason why they teach them to take impressions with a patient sitting up rather than flat is because they don't buy enough alginate to get the measurers as well. In India, you have to buy, say, 4 bags or 6 bags to get the measurers. Tức là ở Ấn Độ thì người ta bảo là người ta thích ngồi hơn bởi vì là đong cái chất lấy dấu ấy ạ. So they mix the alginate too thin. Họ là đong cái chất lấy dấu được chuẩn hơn ạ. And it goes down the patient's throat. Và nếu mà mình làm khi mà mình cái chất lấy dấu nó lỏng quá thì nó sẽ chảy vào họng và bệnh nhân sẽ khó chịu. Pacific Dental is so generous, they give them away free. Nếu mà mình không có cái thìa đong ấy, thì mình sẽ thường làm cái tỷ lệ nó không đúng và nó chảy, nó loãng quá, nó chảy vào họng. Mà ở công ty Pacific chắc là anh Hiền có các cái dụng cụ để đong cho chuẩn. If you mix the alginate correctly with the right water powder ratio, it shouldn't be that soft that it goes down the patient's throat. Nếu mà mình làm đúng tỷ lệ thì thường là nó sẽ không bao giờ bị chảy vào họng vì quá là lỏng. Good reason sitting the patient up. In rare occasions, if the patient is in difficulty. Khi nào mà mình sẽ lấy dấu mà bệnh nhân ngồi ở trong một số trường hợp mà bệnh nhân khó nằm. Older patients with heart problems. Những bệnh nhân già mà bị các cái tim mạch có vấn đề. Who, when they go to bed at night, they are half sitting up. Những người này thì thường đi ngủ là đêm là họ cũng phải cho cao đầu lên. Patients with acid regurgitation. Những bệnh nhân mà bị trào ngược axit ạ. Bad reasons for having the patient. Tại sao mình lại những lý do không nên lấy dấu đứng ạ? I did all my dentistry for 44 years
with the patient lying flat. 44 năm nay thì ông ấy đều thực hành cho bệnh nhân nằm lấy dấu. Okay. I know a particular important dentist in America who is from India who treats his patients standing up. He stands up. Có ông ấy biết một cái nha sĩ rất nổi tiếng ở Mỹ mà người này thì đến từ Ấn Độ và ông ấy lấy dấu và ông ấy đứng. If I had a raw diamond and I wanted it cutting, I would want the person cutting the diamond sitting down comfortably. Nếu mà bây giờ mình có cái cục kim cương to mà mình muốn được cắt các cái mặt ấy, thì mình muốn cái người thợ cắt người ta phải ngồi xuống. Not standing up. Chứ không phải là đứng. This is some people's reason for sitting the patient up to take impressions. Một số người thì cứ cho bệnh nhân ngồi vì bảo là tôi vẫn cứ làm thế này suốt. Now, are you sitting comfortably on those seats? Tôi cũng ngồi thì cũng rất thoải mái thôi. Now, if you imagine that you're treating patients and you're sitting comfortably like that, why stand up? Và mình thấy nếu mà mình ngồi và mình vẫn chữa được bệnh nhân thoải mái thì sao mình lại phải đứng lên? Another reason is I was taught that at dental school. Một số người thì bảo là tôi lấy dấu cho bệnh nhân ngồi vì tôi đã được dạy như thế ở trường răng ạ. The place to learn the best dentistry in the world is in the dental clinics of the best people. Cái trường răng tốt nhất thì là chính là ở cái phòng khám của những bác sĩ tốt nhất ấy. They're not usually in dental school. Chứ không phải lúc nào là cũng phải ở với một cái trường. I mean, if you're a dentist that stands up all the time, my grandfather was a dentist. He stood up to work all his life. Ông nội của ông ấy cũng là nha sĩ và ông ấy cũng chữa bệnh nhân mà toàn là đứng luôn. So did my mother. Sau đó là mẹ của ông ấy cũng thế. When they died, they were probably about this much shorter than when they were 18 years old. Tức là khi mà họ qua đời á, thì khi người ta đo cái chiều dài thì lúc ấy họ đã bị cấp đi chắc phải 20 cm so với cái lúc là đỉnh cao lúc họ khoảng 18 tuổi. Now, in order to I used to have dentists bring models of themselves to courses. Ông ấy đã gặp những cái nha sĩ mà tự cầm mẫu hàm của họ đến các cái khóa học. The models you have here are poured in half type 2 and half type 3 plaster. Cái mẫu hàm này mà mình dùng ở đây là nó được được làm bằng cái thạch cao, nó trộn giữa một nửa loại 2, một nửa loại 3. You can take a carver and carve these models. Cái hàm này nó mềm dạng nên là mình có thể dùng dao để gọt. If they're in stone, you can't carve them. Nếu mà nó là cái loại thạch cao đá cứng ấy, thì mình không thể nào mà chỉnh sửa được, không thể mài gọt được. If they're in plaster, they break too easily. Nếu mà nó là cái thạch cao thường thì nó lại quá là dễ vỡ. So dentists would come with at least a quarter of them with models poured in stone. Và các nha sĩ mang mẫu hàm đến thì thường là toàn là thạch cao đá cứng. Another quarter might have the wisdom teeth missing. Một trường hợp thì họ không có cái răng khôn. They were not good. That is why I have you take impressions of each other here. Also, I'm teaching you how to take impressions with the patient lying flat, and also how to do it with the least amount of effort. Tức là có một số những mẫu hàm mà mang đến lớp nhưng mà nó lại không đủ tiêu chuẩn, nó thiếu răng khôn. Thì ở đây ông ấy sẽ dạy mình cách lấy dấu mà bệnh nhân nằm và lấy dấu mà nó dễ dàng nhất và đúng ạ, rồi mất ít công.
I would expect to be sitting at the chair side, retracting the cheek. I would expect to put my hand out and the tray is passed to me and I put it in the mouth. Tức là khi lấy dấu ấy, thì ông ấy sẽ ngồi trên ghế, một tay ông sẽ kéo áo bệnh nhân và ông vẫn nhìn bệnh nhân, và trợ thủ sẽ đưa cho ông cái thìa lấy dấu, có chất lấy dấu và ông sẽ đưa vào miệng. I would not expect to have to load the tray. Mình không phải tự lấy chất lấy dấu được. Tức là trợ thủ sẽ lấy chất lấy dấu cho mình chứ không phải là mình lấy chất lấy dấu. Sorry? Sorry? Tức là mình chỉ nhìn bệnh nhân ạ, chứ mình không quay ra mà mình nhìn cái khay, cái thìa đâu ạ. Thìa là trợ thủ họ đưa, trong lúc mình vẫn đang nhìn bệnh nhân mà mình cái tay mình cứ đưa ra và họ sẽ cầm thìa cho mình. The dentist should do what a dentist is qualified to do, and your assistant should do everything else. Bác sĩ thì chỉ làm việc của mình thôi, còn những cái việc khác là phải để cho trợ thủ làm. It does not take more than a few minutes to teach a dental assistant to load the tray for you. Và mình không phải là cứ quay ra và bảo trợ thủ mà đưa khay các thứ ạ. Hỏi rất là dễ khi mà bảo cho trợ thủ và khi khách thì đánh chất lấy dấu xong nó đặt cái chất lấy dấu. Lấy sẵn, mình chỉ có cầm và cho vào miệng ạ. Chứ đấy mình hướng dẫn nó nhanh. I would also expect the upper tray to be passed to me like this, so it goes straight into the mouth. Tức là trợ thủ phải đưa cái khay nó đúng hướng ạ, để sau khi mình cầm vào mình phải đưa vào I miệng would luôn. not want the tray to be passed to me like this. Nếu mà họ đưa cái phần có chất lấy dấu cho mình thì là mình phải xoay lại ạ. I also would not want it passed upside down. Không muốn họ để ngược I didn't xuống, have to turn it over. mà phải để đúng hướng là ngửa lên trên có chất lấy dấu. This is all unnecessary movements. Những cái việc không cần thiết đấy là ông ấy không muốn làm. Okay. So we want all the teeth present, including the wisdom teeth, if they've got them. Một cái tiêu chuẩn của cái mẫu hàm đó là nó phải có tất cả các răng, kể cả răng khôn, nếu mà có. We had one dentist arrive, and he had an enormous interference on his wisdom tooth. Có một bác sĩ có một cái cản trở ngắn rất lớn ở trên His răng khôn. upper wisdom tooth was halfway out of the socket. Và có cái răng trên nó thậm chí nó phải rơi một nửa ở khỏi huyệt của răng này. When we closed him together and he hit on that wisdom tooth, he then went into maximum tooth contact. Và khi mà cả đóng hàm lại thì cái răng này nó chạm đầu tiên, và rất là lâu sau thì mới đưa được hàm về cái răng chạm tối đa. When he came to mount his model, upper model, Khi mà anh ấy lên cái giá khớp cho cái hàm trên, we found that he had the wisdom tooth trimmed off. nhưng mà lúc vào mổ vào giá khớp thì lại phát hiện ra anh này mài lẹm cả vào cái răng khôn đấy rồi. By the dental technician. So we had to take more impressions on it. Thế là lại phải lấy dấu lại ạ. So in the surfaces of all the teeth, we need full labial and lingual sulci on the. Phải lấy được hết các cái mặt răng và phải lấy được các cái lõm của cái mặt ngoài và trong của cái phần mô mềm nhỉ. If you want to see the quality of the impressions that dentists take, just go to Chung's laboratory and look at some of the impressions he has to deal with. Mình xem có thể kiểm tra là các nha sĩ có tốt hay không thì có thể nhìn vào cái dấu họ lấy. So this is an impression of me, Đây là dấu răng của ông ấy ạ. which I have just taken. I have had to widen the back, the two sides of the tray. Ông ấy phải chỉnh cái hàm, cái thìa lấy dấu cho nó đủ rộng. It's got all the sulcuses on there. Nên mình nhìn thấy các cái lõm ở phần mô mềm và đủ thấy các cái răng ở phía sau. It goes far enough back, okay? This is the lower. Đây là hàm dưới đủ các cái răng. Đủ hết cái phần ngách
trong với ngoài. Oh, so it's got good lingual as well. Particularly if you're having an appliance made for this, okay? Try. Tức là phải nghe hết cách trong cách ngoài, mình phải lấy hết ạ. Tra has done a 2.5-year course in temporomandibular joint disorders. Trà thì đã học 2 năm rưỡi về các cái rối loạn của khớp thái dương hàm. She asked me why I didn't suggest an appliance for the number one patient, number one models. Và Trà hỏi là sao mà không làm cái khí cụ cho cái bệnh nhân số 1 ạ? It is so obvious that those wisdom teeth should come out. Trên cái bệnh nhân đấy rõ ràng là mình cần phải nhổ răng khôn. That it's not necessary to give the patient appliance, okay? Nên là chưa cần phải làm mà khí cụ cho bệnh nhân ngay, mà phải nhổ răng khôn trước. That's whether or not the patient has tremendous inflammation of the joints. Nếu mà bệnh nhân mà bị cái viêm khớp rất là nặng. Because whether they've got tremendous inflammation or when the inflammation is being sorted out by the patient wearing an appliance, those wisdom teeth are going to be interferences until they're taken out. Nếu mà mình có làm cái cụ mà mình thì cái răng khôn đó là cái nguyên nhân thì nó vẫn cứ ở đấy mãi, mình phải xử lý nó. So here we have all the teeth, no bubbles on the occlusal surface. Không có cái bọt. The incisal tips, no air blows on the incisal Cái tip. thìa cắn thì rõ ràng. Hàm dưới đây là đủ hết các răng. The wisdom teeth present. Lấy hết là răng khôn, không có bọt khí ạ. All the occlusal surface is good. Now, for complicated cases, and certainly for my earlier cases, took 2 upper impressions, 2 lower impressions, and had 2 sets of models mounted. I mounted 2 sets of models. One set to keep as the original, and the other I would equilibrate, adjust. Những cái bệnh nhân khó hoặc là ngày xưa thì ông ấy mới bắt đầu thì ông ấy sẽ lấy một bệnh nhân thì sẽ lấy 2 mẫu hàm và sẽ vào 2 cái giá khớp. Một cái thì sẽ để gọi là cái để đối chiếu, và một cái thì ông sẽ bắt đầu điều chỉnh ạ. This is when I had the Hanau articulators. Đây là cái hồi xưa một cái Hanau. My number 1 and number 2 articulators were purely for study models. Và cả hai cái này đều là mẫu nghiên cứu. Now, in order to take good impressions, you need anatomical trays. Nếu mà muốn lấy cái dấu mà đẹp thì mình cái thìa này dấu nó phải khít vừa phù hợp với bệnh nhân. Like the ones we've given you. Như là cái thìa mà hôm nay mình được đưa ấy, là cho vào nước nóng và mình điều chỉnh rồi đấy ạ. Nó sẽ vừa khít ạ. You need a complete set of all sizes. Mình phải có đủ các cái cỡ thìa. Some of the things I say may be very obvious, but the amount of times that I come across dental clinics where they don't have the right amount of instruments and equipment is frequent. Cái này thì rất là hiển nhiên là ai cũng biết thôi, nhưng mà hầu như các phòng khám thì hay bị thiếu đồ. You need the correct size of tray. Mình phải là chọn đúng cỡ của cái khay ạ. Now, although you've chosen your tray, you will find that some of you will have impressions taken and the size of the tray is not correct. Khi mà mình chọn cái thìa cho mình thì có thể là mình lấy dấu mình thấy một bên lấy đúng bên lấy cũng chưa được. Now, don't worry if that happens, because we're very happy to have your partner take another impression. Nếu mà thế thì mình lại lấy lại dấu nữa. Or another one. Lấy lần nữa cũng được. Nếu mà không đúng thì cứ làm đi làm lại, không vấn đề gì ạ. Until we get them right. Cho đến khi nào đúng thì thôi ạ. These are code trays, that's the manufacturer. Đây là cái khay của Công ạ. This is an American company, Code. Đây là công ty của Mỹ.
these are the trays that I use. They're beautiful. They're a beautiful shape. They're anatomical. Cái You khay get này better impressions with this. cái khay này rất là tốt, được thiết kế đúng giải phẫu. Chung, if all your dentists had trays like this, you'd have better impressions. Chung nghe thấy là nếu nha sĩ mà đều dùng cái khay này thì cái lấy dấu nó sẽ tốt hơn. The thing about these trays is they generally last for 30 or more years. Cái khay này rất là bền. Once you bought them, they need to be the right shape, not just straight all the way around. Nó cần phải được hình dạng đúng chứ không phải là chỉ mỗi thẳng ra sau. Mình có thể thấy là nó có những chỗ lồi chỗ lõm đúng theo giải phẫu. And these are the trays which you've got. Đây là cái khay mà hôm nay mà mình được phát đấy ạ. And these are heat moldable. Cái này là nó sẽ biến dạng ở nhiệt độ cao ạ. You cold sterilize these. Nên là mình phải sát khuẩn nó ở lạnh ạ, không được nó hấp nóng ạ. Don't autoclave them. If you autoclave them, they sort of they sag, you know, they're no use. Nếu mà mình đem hấp ở trong cái lò hấp ấy, thì nó sẽ hỏng luôn. So you soften them in boiling water like you did this morning. Rồi cái sáng nay mình làm là khi mình muốn bẻ cái khay này thì mình sẽ ngâm vào cái nước sôi và bẻ theo ý muốn của mình. And these are the edentulous ones. I'm going to talk to the company in England that make these and see if Pacific Dental, is that the right name? Yes. Yeah. See if Pacific Dental can be the distributor of them. Cái này là cái khay cho những cái hàm mà mất răng toàn bộ ạ. Nếu mà mình muốn mua khay thì có thể liên hệ với công ty Pacific ạ. Đây là cái clip về cái bẻ thì cái You need to make sure the water is really hot.